Năm 2040, chiến tranh nổ ra tại Mỹ, trái đất bị ô nhiễm nặng nề. Mỹ không còn là thiên đường hạ giới, giấc mơ của bao người. Lúc này phần lớn phụ nữ trên thế giới bị nhiễm độc nên không thể sinh nở. Con người đối mặt với thảm họa diệt vong vì không có tầng lớp kế thừa. Chỉ còn khoảng 1% phụ nữ còn khả năng sinh nở. Họ bị buộc trở thành máy đẻ cho tầng lớp quý tộc, sĩ quan giàu có thống trị thế giới. Những người ở giai cấp thấp hơn bị chia cắt khỏi gia đình của họ và đưa vào làm việc tại những công trường tập trung. Họ bị tước đoạt mọi quyền cơ bản của con người và phải làm việc như những cỗ máy không có cảm xúc. Mỹ lúc này không còn là Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ nữa mà nay đã là nước Cộng hòa Gilead. Một gia đình nhỏ gồm ba mẹ và đứa con gái cố gắng trốn chạy sang Canada để tìm kiếm ánh sáng tự do và tương lai khả quan hơn cho cô con gái. Bất chấp sự cố gắng nỗ lực vượt lên số phận của mình, người cha đã bị đội ngũ tuần tra biên giới bắn hạ và người mẹ, Kate sớm bị bắt giữ đưa trở lại Gilead. Cô con gái nhỏ không may bị thất lạc trong bão tuyết dữ dội. Thật là một gia đình bất hạnh. Sau khi bị bắt và lạc mất con gái, Kate cùng một số phụ nữ khác bị đưa đến một trại tập trung để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm. Ngay khi có kết quả, Kate cùng một số ít phụ nữ được thông báo họ vẫn còn khả năng sinh nở và được đưa vào trung tâm đỏ để bảo vệ. Hay nhỉ, thú vật thì có sách đỏ bảo vệ, còn con người năm 2040 thì được cho vào trung tâm đỏ. Các chị em trong này cũng được mặc váy đỏ như ai. Từ đây, Kate chính thức gia nhập vào đội ngũ những người hầu gái cao cấp kiêm đẻ mướn cho các gia đình lãnh đạo hiếm muộn của quốc gia. Sau đó, các cô gái được hướng dẫn chi tiết cách để có bầu và sinh nở cho các bác lãnh đạo quốc gia mà không làm phật lòng các phu nhân của họ. Đây là một nghi lễ thiêng liêng để phục vụ Chúa và đất nước. Amen. Họ được dạy cả hát, đọc kinh khi đang làm chuyện ấy và cả những hình phạt nếu không tuân theo các quy định nghiêm ngặt. Sau thời gian huấn luyện, vì có nhan sắc xinh đẹp như nước nghiêng thùng, Kate được đưa đến chỗ chỉ huy của thành phố. Fred, một lãnh đạo an ninh cấp cao hiếm muộn. Trước Kate, ông này đã có hai cô hầu gái cố gắng dụng chứng giúp ông mà mãi vẫn không mang thai được. Dù không thích bọn tiểu tam trong nhà, nhưng phu nhân rộng lượng vẫn rộng hán đón các bé đến ở cùng. Cô có thật sự muốn làm công việc này không? Phu nhân hỏi. Kate dù trong bụng kêu gào nhưng ngoài mặt vẫn giả vờ hoan hỉ. Một buổi lễ dành cho những cô nàng như Kate được tổ chức. 1% phụ nữ hiếm của cả nước được mặc áo đỏ, đội khăn voan và ngoan ngoãn tuyên thệ tại nhà thờ quyết đẻ cho được thằng cu nối dòng cho mấy bố lãnh đạo của đất nước. Nhìn mấy cô gái trùng khăn kiểu này, Hà nhớ đến cái tổ chức truyền giáo của Hàn Quốc uống nước thánh màu đỏ mấy năm về trước quá. Sau buổi lễ kết nhận tên mới và đêm đó, cô đã nằm mơ thấy con gái nhỏ bị thất lạc. Hôm sau, cái ngày trọng đại đầu tiên đó cũng đến. Kate và vợ chồng chỉ huy cùng đọc kinh thánh và cầu nguyện Chúa sớm ban cho họ một đứa trẻ. Tối đó, Kate đã có lần đầu tiên với chỉ huy trước sự chứng kiến của phu nhân ông ta. Sáng hôm sau, Kate cùng một người làm trong nhà đến cửa hàng tạp hóa. Vừa đi họ vừa trò chuyện về phong trào kháng chiến đang diễn ra trong nước. Họ nhìn thấy một cô hầu gái khác đã mang thai và được chào đón nồng nhiệt vì đã hoàn thành nghĩa vụ mà Chúa Trời giao phó. Thời gian dần trôi, Kate buồn chán với thân phận đẻ mướn cấp cao của mình. Có lúc cô định quyên sinh đi theo người chồng đã mất nhưng may mắn thay, Nick, tài xế riêng của chỉ huy đã kịp thời ngăn cản. Hình như anh ta thích Kate và họ có vẻ rất hợp nhau. Cả hai trò chuyện rất hòa hợp. 10 giờ tối đêm đó, Nick theo yêu cầu của chỉ huy đến đưa Kate sang phòng ông. Fred muốn gặp riêng Kate để tìm hiểu cô nhiều hơn. Kate không biết mà cứ nghĩ rằng lại một buổi lễ cầu con khác nên cô đeo vội mạn che mặt. Đến nơi, chỉ huy yêu cầu cô cởi bỏ mạn che và muốn gần gũi để hiểu hơn về đối tác nướng khoai của mình. Cả hai cùng chơi một trò chơi và Kate đã thắng anh ta. Có vẻ như khoảng cách giữa họ đang dần thu hẹp. Sáng hôm sau, phu nhân rủ Kate cùng làm vườn. Thì ra bà ấy đã biết Kate có một đứa con gái thất lạc. Kate cầu xin phu nhân hãy tìm hiểu tin tức về con gái giúp cô. Bà gật đầu đồng ý. 3 tháng kể từ ngày đến ở nhà chỉ huy, Kate vẫn chưa mang thai. Nhìn vào cái bụng của Kate, cả gia đình này lo lắng sốt ruột lắm rồi. Họ đưa cô đến bệnh viện kiểm tra. Anh bác sĩ lang băm kiểm tra các kiểu, 72 tư thế rồi phán cô vẫn phình phường. Vấn đề nằm ở chỗ củ khoai của ngài Fred bị ung thư trứng của Kate luộc ăn vẫn còn ngon chán. Bác sĩ gợi ý giúp cô giải quyết nỗi buồn. Dễ lắm, để anh giúp cho. Chuyện này anh làm như ăn cơm bữa. Em biết đó, không ai dám nói sự thật rằng ngài Fred vô sinh, vì thế nếu không thể mang thai, em sẽ phải chịu mọi trách nhiệm. Vừa nói, anh bác sĩ vừa lân la lại gần Kate. Cô hét lên kịch liệt phản đối, thế nên bác sĩ máu đê đành phải thả cho cô về. Trở lại nhà của chỉ huy, Kate được cho 1 tháng nữa để mang thai, nếu không, cô ấy sẽ bị trừng trị. Chỉ huy và Kate vẫn lén lút tìm hiểu nhau kịch liệt sau lưng phu nhân. Họ chơi bài cùng nhau và Fred tặng nàng những cuốn tạp chí hàng cấm. Trong một lần làm lễ, chỉ huy lỡ dại chạm vào Kate khiến bà vợ tức giận vì không muốn chồng mình bị thu hút bởi người phụ nữ khác. Gặp riêng Fred, Kate xin ngài chỉ huy đừng làm vậy nữa, vì cô lo sợ phu nhân sẽ phật ý và tống khứ Kate đến vùng thuộc địa tối tăm. Cô cũng tranh thủ hỏi chỉ huy số phận của những người phụ nữ đẻ mướn chưa hoàn thành nhiệm vụ trước đây. Ngài thở dài nói rằng kết cục sẽ rất thảm. Sợ hãi, Kate vội vã rời khỏi phòng ông. Phu nhân một thời gian dài nhòm vào cái bụng của Kate mãi nó không phình lên, bà mất kiên nhẫn cực độ. Phu nhân hối thúc Kate phải nhanh chóng thụ thai. Bà nghi ngờ chồng bà mới chính là người vô sinh, vì vậy Kate nên tìm một người đàn ông khỏe mạnh khác có thể giúp mình. Tôi sẽ bị xử tội chết nếu dám phản bội chỉ huy, nhưng cô cũng sẽ chết nếu không thể mang thai. Tiến thoái lưỡng nan, Kate đành nhắm mắt làm liều. Theo sự chỉ điểm của phu nhân, Nick là một nhân viên trung thành mẫn cán, lại khỏe mạnh đẹp trai. Kate tìm gặp anh tài xế Nick và nhờ giúp đỡ. Sáng hôm sau, phu nhân đưa Kate bức ảnh của con gái cô. Bà nói rằng con gái Kate vẫn còn sống và đang được chăm sóc chu đáo tại một nơi bí mật bà không thể tiết lộ.
Tin buồn là trẻ con đất nước này rất hiếm, đứa trẻ đã được gia đình khác nhận nuôi và đã bị tẩy não để không còn nhận ra Kate là mẹ ruột nữa. Đêm đó, vì rất buồn, Kate tìm đến Nick để tìm niềm an ủi. Hôm sau, bọn họ đến tham dự một buổi hành quyết nữ giúp việc ngoại tình với nhân viên y tế. Trong buổi lễ, Kate đã gặp được một người tự xưng là người của phe kháng chiến. Họ biết người mà Kate phục vụ là một giám đốc an ninh, người rất quan trọng trong đầu não của chính quyền. Họ thuyết phục Kate giúp quân kháng chiến trừ khử Fred, đổi lại họ sẽ giúp cô đoàn tụ cùng cô con gái đã mất tích. Ban đầu, Kate cũng nghi ngờ về kế hoạch này, nhưng khi nhận ra đây là cơ hội duy nhất để gặp lại con gái, cô đã đồng ý. Quay về nhà, Kate bất ngờ khi chỉ huy ngỏ ý đưa cô đi chơi. Ông tặng cô một chiếc váy đen tuyệt đẹp và đưa nàng đến một hộp đêm bất hợp pháp. Đây là nơi mà những bà vợ cũng không được đặt chân đến, nên Kate buộc phải chui xuống chân của chỉ huy để qua mặt đội cảnh vệ. Đến nơi, cả hai khiêu vũ say mê và thân mật cùng nhau trước khi quay về nhà. Xong việc với chỉ huy, Kate tìm gặp anh tài xế Nick. Cô thông báo với anh cô đã mang thai con anh và cô không muốn trao con của mình cho cặp vợ chồng chỉ huy kia. Kate thuyết phục Nick cùng cô theo quân kháng chiến. Sáng hôm sau, phu nhân sau nhiều ngày nghi ngờ đã phát hiện ra chồng mình bí mật gặp gỡ Kate. Bà tức giận muốn trừng phạt cô, nhưng chưa kịp thực hiện thì Kate đã đến gặp chỉ huy và thành công xử lý ông ta. Nick cùng các cảnh vệ đến nhà giả vờ bắt giữ Kate. Họ thành công đưa Kate rời khỏi dinh thự của chỉ huy. Cả hai bệnh diện chia tay nhau. Kate ôm bụng bầu trốn vào một cabin tại nơi hẻo lánh. Nick hòa mình vào quân kháng chiến. Cả hai hẹn nhau sẽ gặp lại khi đất nước được hòa bình. Kate ẩn náu trên núi chờ ngày sinh nở và gặp lại đứa con gái mất tích của mình. Xem xong thì cả nhà cho em xin một đăng ký, cộng một like nhé. Cảm ơn cả nhà. Bye bye cả nhà, hẹn sớm hội ngộ trong những tóm tắt phim sau.